Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 10 tháng 8 của FBNC với những thông tin nổi bật ngay sau đây. Sau một tuần buông lỏng, chiến đấu cơ Trung Quốc lại uy hiếp Đài Loan. Đồng thời, nhóm tàu ngầm hạt nhân của Trung Quốc đã bí mật rình rập chiến hạm Anh, dụng ý của Bắc Kinh là gì? Mặt khác, tàu sân bay Trung Quốc đang ra sức tăng cường khả năng tấn công ban đêm. Hàng trăm nhóm nhân quyền kêu gọi tẩy chay Olympic Bắc Kinh 2022. Một số tin nóng khác, Nga xây thêm công trình quân sự trên quần đảo tranh chấp với Nhật Bản. Taliban cảnh báo Mỹ không can thiệp vào nội bộ Afghanistan. Tổng thống Iran tiêm vaccine giữa lúc ca tử vong do Covid-19 tăng kỷ lục. Phó chủ tịch Samsung sắp ra tù. Chiêm ngưỡng tác phẩm nghệ thuật cổ xưa nhất thế giới và không thuộc về loài người. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 10 tháng 8 của FBNC. Quân đội Trung Quốc PLA sáng ngày 8 tháng 8 triển khai một máy bay chống ngầm Thiểm Tây I-8 tiến vào góc Tây Nam vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu lần xâm phạm đầu tiên trong tháng này. Như thường lệ, Đài Loan đã cử chiến đấu cơ theo dõi, phát radio cảnh báo và kích hoạt hệ thống phòng không theo dõi máy bay Trung Quốc. PLA đã điều 17 chiến cơ vào vùng ADIZ của Đài Loan trong 14 ngày của tháng trước. Tất cả đều là máy bay cánh quạt chậm I-8, bao gồm các biến thể chống ngầm, tác chiến điện tử và trinh sát. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh tăng cường chiến thuật vùng xám khi liên tục cử chiến cơ, chiến hạm răn đe xung quanh Đài Loan. Tuy nhiên, tháng 6 và tháng 7 chứng kiến số lần xâm phạm ít hơn những tháng trước đó. Theo báo Anh Express mới đây tiết lộ, các tàu ngầm hạt nhân Trung Quốc đã âm thầm theo dõi chiến hạm hùng mạnh nhất của Anh là HMS Queen Elizabeth khi nhóm tác chiến do tàu sân bay này dẫn đầu di chuyển từ Biển Đông ra Thái Bình Dương. Cụ thể, sau khoảng 6 tiếng đồng hồ ra khỏi Biển Đông, hai khinh hạm hộ tống tàu sân bay Anh là HMS Kent và HMS Richmond đã dựa vào hệ thống thủy âm phát hiện ra sự bám đuôi của hai tàu ngầm lớp thường của Trung Quốc. Trước đó, Hải quân Hoàng gia Anh đã dự đoán giới tình báo Trung Quốc có hành động bí mật do thám và sự thật đúng là vậy. Nguồn tin Hải quân Anh cho biết, Trung Quốc đang phát triển rất nhanh lực lượng tàu ngầm, chúng ta không thể đánh giá thấp. Tuy nhiên, Trung Quốc chưa có kinh nghiệm chiến đấu dày dặn như Mỹ hay Anh. Bắc Kinh đã sử dụng công nghệ để xác định vị trí các chiến hạm của chúng ta. Dù vậy, họ còn triển khai thêm các tàu ngầm để bí mật bám sát. Đây là động thái nhằm củng cố vị trí siêu cường, thống trị về thương mại và đe dọa an ninh của khu vực Thái Bình Dương, trái với luật pháp quốc tế. Trung Quốc hiện vận hành 6 chiếc tàu ngầm hạt nhân thế hệ thứ hai, có tên chính thức là Thai 093, được đưa vào biên chế năm 2006. Chúng có thể hoạt động trên biển suốt 80 ngày, mang theo tên lửa siêu thanh diệt hạ. Lực lượng tàu ngầm Trung Quốc hiện có tới 66 chiếc, nhiều hơn cả Mỹ và Anh. Đội tàu ngầm vốn là lực lượng then chốt giúp Bắc Kinh mở rộng tầm ảnh hưởng trên Thái Bình Dương, cũng như duy trì hiện diện quân sự ở các vùng biển tranh chấp. Hải quân Mỹ đã từng báo cáo bị tàu ngầm Trung Quốc theo dõi, bám sát trên Thái Bình Dương. Mặt khác, sau khi cắt đuôi hai tàu ngầm lớp thường của Trung Quốc, nhóm tác chiến tàu sân bay Anh thẳng tiến về căn cứ Hải quân Mỹ trên đảo Guam vào đêm ngày 8 tháng 8. Trước đó, tàu sân bay Anh đã hủy bỏ kế hoạch đến Hàn Quốc và Nhật Bản do dịch Covid-19 tái bùng phát. Trong một động thái khác để tăng cường sức mạnh hải quân, Trung Quốc vừa diễn tập cất hạ cánh tiêm kích J-15 trên tàu sân bay Liêu Ninh vào ban đêm. Theo đó, nhiều huấn luyện viên từ Đại học Hàng không Hải quân thuộc PLA đã điều khiển tiêm kích J-15 cất cánh từ tàu sân bay Liêu Ninh ở giữa biển Bột Hải trong một đêm gió lớn và biển động. Sau một vòng bay huấn luyện, các tiêm kích đã hạ cánh thành công xuống bong tàu Liêu Ninh. Điều khó nhất khi hạ cánh xuống tàu sân bay vào ban đêm là tầm nhìn của phi công bị hạn chế, không thể quan sát môi trường xung quanh. Phi công chỉ có thể dựa vào hướng dẫn đèn trên tàu sân bay để đáp xuống chính xác. Việc này đòi hỏi cả kỹ năng lẫn lòng can đảm. Trên thực tế, việc hạ cánh xuống tàu sân bay vào ban ngày đã không hề đơn giản do diện tích bong tàu luôn nhỏ hơn bãi đáp trên đất liền. Thế nhưng, việc tăng cường khả năng tác chiến vào ban đêm là vô cùng quan trọng bởi vì những đòn đánh lúc nửa đêm thường gây bất ngờ khiến đối phương không kịp trở tay. Khi Thế vận hội mùa hè Tokyo vừa khép lại vào hôm Chủ nhật ngày 8 tháng 8, tâm điểm chú ý lại hướng về Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh năm 2022. Tuy nhiên, theo báo Nikkei Asia, hơn 180 tổ chức nhân quyền đã cùng nhau soạn thảo lá thư gửi đến các nhà lãnh đạo thế giới kêu gọi tẩy chay sự kiện thể thao ở Bắc Kinh. Lá thư vào tháng 2 nêu ra nhiều cáo buộc Trung Quốc vi phạm nhân quyền ở Tây Tạng, Tân Cương và Nội Mông. Các nhóm hoạt động vì quyền con người cũng nhấn mạnh Bắc Kinh đã và đang gây sức ép lớn cho Đài Loan, gia tăng hiện diện quân sự trên Biển Đông và khu vực biên giới giáp Ấn Độ. Nhóm liên minh nhận định các động thái nhằm hạn chế quyền lợi cơ bản của người dân đã tăng lên sau khi Bắc Kinh vào năm 2015 được trao quyền đăng cai Thế vận hội mùa đông. Vào tháng 9 năm ngoái, một lá thư khác cũng được 160 nhóm nhân quyền gửi đến ông Thomas Bach, Chủ tịch Ủy ban Olympic Quốc tế, kêu gọi hủy bỏ sự kiện thể thao ở Bắc Kinh.
Đến hiện tại, không có quốc gia nào tuyên bố tẩy chay Thế vận hội mùa đông năm sau. Tuy nhiên, các nhà lập pháp Mỹ, Canada và Liên minh châu Âu đang kêu gọi một biện pháp cứng rắn như vậy. Theo báo South China Morning Post, các quan chức Nhật Bản trong nhiều tuần gần đây đã chạm trán nảy lửa với những quan chức ngoại giao theo đường lối chiến lang của Trung Quốc. Làn sóng tức giận dâng cao khi Nhật, Mỹ và các đồng minh cùng nhau gây áp lực cho Trung Quốc về vấn đề Tân Cương, Hồng Kông, quần đảo tranh chấp Senkaku trên biển Hoa Đông. Hồi tuần trước, Đại sứ Trung Quốc tại Nhật Bản ông Khổng Huyễn Hữu tuyên bố Tokyo đang làm xáo trộn nghiêm trọng mối quan hệ Nhật-Trung thông qua việc bày tỏ thái độ thiếu thiện chí về vấn đề Đài Loan, Tân Cương và Hồng Kông. Báo Sankei của Nhật đưa tin, một quan chức lập pháp ở tỉnh Saitama đã nhận được cú điện thoại bất ngờ. Đầu dây bên kia tự xưng là quan chức ngoại giao từ Đại sứ quán Trung Quốc ở Tokyo. Người gọi điện chỉ trích lãnh đạo tỉnh Saitama vì ban hành nghị quyết kêu gọi chính phủ Nhật Bản điều tra về vấn đề vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Đại sứ quán Trung Quốc cho rằng lãnh đạo Saitama đã cố gắng can thiệp vào lợi ích cốt lõi và công việc nội bộ của Bắc Kinh. Thậm chí, quan chức từ Đại sứ quán Trung Quốc còn hỏi đại biểu Masato Suzuki đã được bầu bao nhiêu lần rồi. Ông Suzuki cho rằng hành động này của Trung Quốc là răn đe và gây áp lực. Trong khi đó, Hội đồng thành phố Chiba xác nhận vào tháng 12 năm 2019 cũng nhận được cuộc gọi của Đại sứ quán Trung Quốc để bày tỏ sự tức giận sau khi lãnh đạo thành phố Chiba đưa ra nghị quyết bày tỏ lo ngại về tình trạng an ninh của đặc khu hành chính Hồng Kông. Phía Trung Quốc cho rằng nghị quyết của thành phố Chiba không có lợi cho mối quan hệ song phương. Theo báo South China Morning Post, Trung Quốc những năm gần đây không ngần ngại theo đuổi đường lối ngoại giao chiến làng. Theo đó, các phát ngôn viên ngoại giao cũng như đại sứ Trung Quốc luôn sẵn sàng đối đầu, tung ra lời lẽ cứng rắn và phản bác gay gắt mỗi khi Bắc Kinh nhận về sự chỉ trích của cộng đồng quốc tế. Hãng tin TASS dẫn nguồn Bộ Quốc phòng Nga cho biết, nước này dự định xây dựng thêm 51 hạng mục cơ sở tầng quân sự ở quần đảo Kurin. Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền đối với khu vực phía nam quần đảo này và gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc. Tranh chấp dai dẳng về chủ quyền nhóm đảo nói trên đã diễn ra từ sau Đệ nhị Thế chiến, cản trở Nga và Nhật ký kết một hiệp ước hòa bình. Tuy nhiên, hai nước gần đây đã thống nhất tiến hành một số dự án chung trên quần đảo, bao gồm các dự án điện gió, giảm chất thải và nuôi trồng thủy sản. Thế nhưng, kế hoạch xây dựng mà Bộ Quốc phòng Nga vừa triển khai, bao gồm 7 khu nhà trên hai hòn đảo mà Nhật tuyên bố chủ quyền, có thể làm nảy sinh căng thẳng mới. Trước đó vào tháng 6, Nga đã diễn tập quân sự quy mô lớn với hơn 10.000 binh sĩ, 500 xe quân sự, 30 máy bay và 10 tàu chiến. Kịch bản tập trận bao gồm cả tấn công đổ bộ, khiến phía Tokyo không khỏi quan ngại và đã có động thái phản đối gay gắt. Mỹ đã tiến hành không kích nhằm vào các chiến binh Taliban ở miền Bắc Afghanistan hôm 7 tháng 8, khi lực lượng Hồi giáo đẩy nhanh tiến công và chiếm các khu vực trọng điểm. Ngay sau đó, phát ngôn viên của phe nổi dậy đã phát đi thông điệp cảnh báo rằng Washington không được phép can thiệp vào công việc nội bộ của Kabul. Trong khi Mỹ sắp hoàn tất tiến trình rút quân khỏi Afghanistan, lực lượng phiến quân đã đẩy mạnh tấn công, chiếm được tỉnh Nimrud ở phía tây nam, tỉnh Shojan ở phía bắc và tỉnh Takha ở đông bắc. Sự trỗi dậy mạnh mẽ của các tay súng Taliban khiến thế giới quan ngại sâu sắc. Các tổ chức nhân quyền quốc tế gióng lên hồi chuông cảnh báo về tương lai của người Afghanistan, nhất là phụ nữ, nếu lực lượng này chiếm được cả đất nước Trung Á. Trong khi đó, những người Afghanistan đã giúp đỡ quân đội Mỹ trong cuộc chiến kéo dài 20 năm như các trợ lý, thông dịch viên, lực lượng an ninh cùng với gia đình của họ đang trở thành mục tiêu số 1 của các chiến binh Taliban. Washington tuyên bố sẽ đưa hàng nghìn công dân Kabul thuộc nhóm đối tượng trên sang định cư tại Hoa Kỳ. Tuy nhiên, đến nay, Mỹ chỉ mới sơ tán chưa đến 1% trong số họ. Việc rút quân của Mỹ khỏi Afghanistan dự kiến sẽ hoàn thành vào ngày 11 tháng 9. Hôm 8 tháng 8, Ngoại trưởng Belarus Vladimir Maky cho biết Mỹ đang tìm cách kết nạp Belarus và Ukraine vào Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO nhằm ứng phó sự trỗi dậy mạnh mẽ hơn của Nga. Ngoại trưởng Maky nói, tôi muốn nhắc lại tuyên bố của cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton, người đã đến thăm Minsk và nói rằng Belarus và Ukraine cần được kết nạp vào NATO để tránh chiến thuật vùng xám nổ ra giữa Nga và Liên minh Bắc Đại Tây Dương. Trước đó, vào tháng 8 năm 2019, Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ lúc đó là Joy Bolton đã đến thăm Belarus, hội đàm với Tổng thống Alexander Lukashenko và Ngoại trưởng Maky. Mỹ cho biết họ mong đợi các cuộc bầu cử tổng thống minh bạch và công bằng ở Belarus. Tuy nhiên, sau cuộc bỏ phiếu ngày 9 tháng 8 năm 2020, Mỹ cho rằng kết quả không thể hiện được tinh thần dân chủ và việc này ảnh hưởng đến tiến trình Belarus gia nhập vào Liên minh NATO. Ukraine cũng gặp phải những rào cản tương tự. Tuy nhiên, Washington dường như sẵn sàng hơn trong việc thúc đẩy kết nạp thành viên mới do những bất đồng liên tục nảy sinh giữa phương Tây với Moscow.
Chuyển sang một số thông tin về đại dịch COVID-19, hôm 8 tháng 8, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi đã tiêm vaccine phát triển nội địa trong bối cảnh nước này ghi nhận số ca nhiễm và trường hợp tử vong tăng kỷ lục. Tổng thống Raisi đã tiêm mũi đầu tiên của vaccine Coviran-Barakat. Đây là một trong hai loại vaccine ngừa COVID-19 được sản xuất trong nước. Cùng tiêm với Tổng thống còn có Chủ tịch Quốc hội Mohammad Bagher Ghalibaf. Buổi tiêm chủng cấp cao diễn ra trong bối cảnh làn sóng dịch mới tại Iran không ngừng tăng cao. Hôm 8 tháng 8, các cơ quan y tế nước này báo cáo có thêm 542 trường hợp tử vong liên quan đến COVID-19, đánh dấu mốc kỷ lục đau thương cho quốc gia này. Chỉ trong 24 giờ qua, Iran phát hiện gần 40.000 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới. Kể từ đầu đại dịch, Iran đã ghi nhận hơn 4,1 triệu ca mắc virus, trong đó có hơn 94.000 trường hợp tử vong, đưa quốc gia Trung Đông nằm trong số 15 nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất trên thế giới do COVID-19. Tình hình dịch bệnh tồi tệ ở Iran được cho là có liên quan đến biến thể Delta, được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào cuối năm 2020 và từ đó lan rộng ra toàn cầu. Theo Tân Hoa Xã, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình rất coi trọng việc phân phối công bằng và hợp lý nguồn vaccine COVID-19 trên toàn cầu, vì đây là yếu tố rất quan trọng trong cuộc chiến chống lại đại dịch vẫn đang hoành hành trên toàn thế giới. Hãng thông tấn Trung Quốc cho rằng ông Tập đã lãnh đạo Trung Quốc thực hiện trách nhiệm của mình với tư cách là một nước lớn và không ngừng thúc đẩy hợp tác vaccine toàn cầu. Cụ thể, Bắc Kinh đã tài trợ vaccine cho hơn 100 quốc gia và xuất khẩu vaccine đến hơn 60 quốc gia với hơn 770 triệu liều. Trong nhiều cuộc hội đàm song phương và đa phương, ông Tập đã kêu gọi quốc tế hợp tác chặt chẽ hơn trong việc phân phối nguồn vaccine. Cụ thể, hôm 5 tháng 8, trong một thông điệp bằng văn bản gửi tới cuộc họp đầu tiên của Diễn đàn Quốc tế về hợp tác vaccine COVID-19, ông Tập nói rằng Trung Quốc sẽ cố gắng cung cấp 2 tỷ liều vaccine COVID-19 cho thế giới trong năm 2021 và gửi 100 triệu đô la cho COVAX, sáng kiến phân bổ công bằng vaccine COVID-19 trên toàn cầu. Hôm 8 tháng 8, một thẩm phán tòa án quận ở Miami đã cho phép công ty lữ hành Norwegian Cruise Line đón hành khách có giấy xác nhận tiêm chủng ngừa COVID-19 lên du thuyền của mình. Động thái này đã giáng một đòn mạnh vào nỗ lực cấm hộ chiếu vaccine của thống đốc bang Florida. Cụ thể, hồi tháng 4, thống đốc DeSantis đã ký sắc lệnh hành pháp cấm sử dụng hộ chiếu vaccine trong phạm vi bang vì lo ngại tình trạng bất bình đẳng. Ông cho rằng hồ sơ tiêm chủng là thông tin cá nhân, không nên được chia sẻ, và việc áp dụng hộ chiếu vaccine cho các hoạt động công cộng sẽ tạo ra sự chia rẽ xã hội giữa người đã tiêm và chưa tiêm phòng. Do đó, các doanh nghiệp ở Florida không được quyền yêu cầu khách hàng cung cấp bất kỳ tài liệu nào chứng nhận việc tiêm chủng COVID-19. Đây chính là rào cản pháp lý với công ty du thuyền Norwegian Cruise Line trong nỗ lực đảm bảo an toàn cho hành khách khi hoạt động trở lại vào ngày 15 tháng 8 tới. Tuy nhiên, bà Kathleen Williams, một thẩm phán tòa án quận ở Miami thuộc tiểu bang Florida, đã góp phần gỡ nút thắt cho công ty này. Theo đó, trong phán quyết sơ bộ được đưa ra vào ngày 8 tháng 8, bà Williams đã cho phép công ty Norwegian Cruise Line yêu cầu hành khách phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng ngừa COVID-19 trước khi lên du thuyền. Các cá nhân vi phạm sẽ bị phạt 5.000 đô la. Để được hoạt động trở lại, Norwegian Cruise Line đã cam kết với Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC rằng công ty sẽ đảm bảo tối thiểu 95% hành khách đã được tiêm phòng trước chuyến đi, qua đó hạn chế thấp nhất rủi ro lây lan dịch bệnh. Chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự quốc tế. Hôm qua 9 tháng 8, Bộ Tư pháp Hàn Quốc thông báo Phó Chủ tịch Tập đoàn Điện tử Samsung, ông Jay Lee, đã đủ điều kiện được tha bổng và dự kiến ra tù vào thứ Sáu tuần này. Bộ trưởng Tư pháp Park Byung-ki phát biểu, quyết định giảm án tù cho ông Jay Lee là kết quả của quá trình xem xét nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm cả ý kiến của công chúng và thái độ tốt của ông Lee khi thi hành án tù. Trước đó, người thừa kế Samsung bị buộc tội hối lộ cho bạn của cựu Tổng thống Park Geun-hye. Sau quá trình tố tụng phức tạp, tòa án cuối cùng tuyên phạt ông Jay Lee 30 tháng tù và hiện Phó Chủ tịch Samsung đã thi hành được 18 tháng. Theo Reuters, trong thời gian ông Lee ngồi tù, nhiều chính trị gia và công chúng đã bày tỏ sự lo ngại đối với tương lai của gã khổng lồ công nghệ Samsung, vốn là niềm tự hào của Hàn Quốc, nhưng ở hiện tại không có lãnh đạo chủ chốt để đưa ra những quyết định chiến lược. Bản thân Samsung và cộng đồng kinh doanh ở xứ sở kim chỉ cũng đã nhiều lần kiến nghị chính phủ xem xét giảm án cho Phó Chủ tịch Lee. Những ngọn đồi ở thành phố biển Marmaris của Thổ Nhĩ Kỳ từng bao phủ trong màu xanh ngút ngàn của rừng thông dày đặc. Thế nhưng, những đám cháy thảm khốc đã bùng phát hơn chục ngày liên tiếp, khiến bầu trời hóa thành màu cam rực và còn mặt đất trở nên xám xịt và trơ trọi. Trận bão lửa lần này được Tổng thống Tayyip Erdogan nhận định là thảm kịch cháy rừng lớn nhất trong lịch sử Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong 2 tuần qua, giặc lửa đã thiêu cháy hàng vạn hecta rừng ở vùng ven biển Aegean và biển Địa Trung Hải, khiến 8 người thiệt mạng, hàng ngàn cư dân và du khách phải tháo chạy. Bộ Lâm nghiệp hôm qua ngày 9 tháng 8 cho biết, sau 13 ngày, có gần 240 đám cháy đã được kiểm soát. Tuy nhiên, cháy rừng có thể bùng lên một lần nữa vào bất kỳ thời điểm nào. Đó là do điều kiện gió mạnh, độ ẩm thấp và nhiệt độ vượt ngưỡng 40 độ C. Các cơ quan chức năng Thổ Nhĩ Kỳ đã huy động 15 máy bay, 64 trực thăng và hơn 5.200 lính cứu hỏa để dập lửa. Ngoài ra, có thêm sự giúp sức của nhiều nước châu Âu. Cũng trong ngày 9 tháng 8, Ủy ban về khí hậu của Liên Hợp Quốc đã phát cảnh báo khẩn cấp, nhấn mạnh trái đất đang nóng lên với tốc độ vô cùng nhanh và nguyên nhân chính là các hoạt động phát thải của con người gây hiệu ứng nhà kính. Liên Hợp Quốc ghi nhận trái đất đã nóng lên 1,1 độ C, dẫn tới hàng loạt thảm họa thiên nhiên bủa vây khắp nơi, bao gồm cháy rừng kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp và miền Tây Hoa Kỳ. Trong khi đó, quảng trường Saint Mark ở thành phố Venice của Ý đang chứng kiến cảnh ngập nước khá nghiêm trọng. Đây là hiện tượng bất thường vì nước Ý vào tháng 8 đáng lẽ chưa bước vào mùa mưa lũ hoành hành. Thế nhưng, mực nước ở một số khu vực trung tâm Venice đã dâng có đến 1 mét trong ngày 8 tháng 8. Được biết, lũ lụt ở thành phố Kênh Đào là kết quả của nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm biến đổi khí hậu, chiều cường và nước biển dâng. Những năm gần đây, Venice thường bị ngập trong dòng lũ dâng lên vào những tháng cuối mùa thu và mùa đông. Kết thúc bản tin hôm nay, chúng ta hãy cùng chiêm ngưỡng những tác phẩm nghệ thuật cổ xưa nhất thế giới nhưng không thuộc về loài người mà do chi loài Neanderthal hay còn được gọi là phụ loài của người hiện đại tạo nên. Theo một nghiên cứu khảo cổ vừa công bố hôm 8 tháng 8, các nhà khoa học cho rằng những sắc tố màu thổ hoàng, tức màu vàng pha nâu trong nhiều hang động ở miền Nam Tây Ban Nha chính là các tác phẩm nghệ thuật đầu tiên trên thế giới. Đó là một phần kết quả nghiên cứu đăng trên kỷ yếu Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Mỹ PNAS. Những tác phẩm trong hang động Tây Ban Nha đã được tạo nên hàng chục nghìn năm trước khi loài người xuất hiện. Phát hiện này cho thấy loài Neanderthal hóa ra phức tạp hơn và có mối liên hệ mật thiết hơn với loài Homo sapiens so với những hiểu biết trước đây của khoa học. Từng có một thời gian, giới khảo cổ cho rằng bức vẽ trong hang động Tây Ban Nha là kết quả của quá trình oxit hóa tự nhiên. Tuy nhiên, công nghệ mới đã giúp xác nhận rằng chính loài Neanderthal đã tạo tác nên những bức vẽ trong một nghi thức cổ xưa nào đó. Những tác phẩm này có niên đại cách nhau từ khoảng 15.000 đến 20.000 năm, cho thấy sự tiếp nối và kế thừa. Tóm lại, theo nhóm nghiên cứu của Mỹ, các bức vẽ không có hình thù rõ rệt của người Neanderthal đã xuất hiện cách đây khoảng 65.000 năm. Trong khi đó, những bức vẽ trên tường của loài người tiền sử, chẳng hạn như tác phẩm trong hang động ở Pháp, chỉ có niên đại hơn 30.000 năm. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.